ngày từ sáng ta đi cùng nhau, và lòng anh đã hứa yêu em dài lâu, chưa thay lòng như anh cho em buồn lấy ướt hoen đôi bờ mi. Này một khi đã hứa xin anh đừng quên, rằng từ nay chỉ có mỗi riêng mình em, đã như là giấc mơ bên anh là lòng đã yêu anh hơi. Nhớ không em bao nhiêu ngày tháng qua, tình đôi ta đã trao nhau qua thiết tha. Lòng anh hứa sẽ mãi mãi không đổi thay, và con tim chỉ biết yêu em. Nói đi em yêu chỉ có anh, nguyện trên môi em trao anh những khúc ca. Từng ngày qua bên nhau chắc em nhận ra, rằng anh đây chỉ có em thôi. Chuyện tình yêu ta mãi như muôn bài thơ, từ tình trong ca khúc có em và anh, mãi như một khúc ca la la la, tình anh đưa ta mãi bên người. Duyên đồng mãi bên nhau trong con đầy nhà.
sống sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng viên hương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên đầu, mãi bên nhau cháu con đầy nhà. Duyên tiếng cười vui quá vui, vui thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời. Từng ngón tay đan
vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hơn. Không được, có sao đâu, hết rồi. Hả?
trong mơ. Ơi giấc mơ sao tuyệt vời, mừng đôi uyên ương đang bước trên con đường mới. Từ nay trong tim đã có nhau trong đời, buồn vui chia nhau, tình yêu còn mãi, niềm tin bên nhau. Dẫu tát biển đông cùng cạn, hòa chung câu ca say đắm giai điệu hạnh phúc. Chào cô dâu xinh bên chú rể anh tài, cùng nhau chung vai đắp xây ngày mai. Chúc mừng hạnh phúc đôi tân lang tân gia nhân tuyệt vời. Chúc mừng hạnh phúc mong lứa đôi sống bên nhau dài lâu. Chúc mừng hạnh phúc như đôi chim câu sắc đẹp và lãng mạn bên cạnh sự lãng mạn ấy. Tình yêu còn là một kho tàng bí ẩn mà ai cũng muốn tìm hiểu và khám phá về nó. Nhưng có một điều ắt hẳn trong tình yêu thì ai cũng đồng cảm với nó, đó là khát vọng của tình yêu. Mà khát vọng tình yêu con người thì không bao giờ thay đổi. Ngày hôm nay chúng tôi muốn nhắc đến tình yêu giữa đôi bạn Phương Thảo cùng Lệ Giàu. Sau một thời gian tìm hiểu và yêu nhau, hai bạn cảm thấy cuộc sống này không thể nào thiếu được nhau nên ngày hôm nay đã quyết định đi đến hôn nhân để tiếp tục xây dựng hạnh phúc lứa đôi và xây dựng hạnh phúc gia đình. Kính thưa toàn thể quý vị, dựng vợ, gả chồng là bổn phận, trách nhiệm và cũng là niềm vui vô bờ bến của cha mẹ hai bên. Trong ngày trọng đại hôm nay sẽ thực sự thiêng liêng và ý nghĩa nếu có sự chứng kiến và dìu dắt của song thân hai bên. Sau đây chúng tôi xin trân trọng giới thiệu với tất cả quý vị thành phần chủ hôn hai họ. Về phía họ nhà gái, chúng tôi trân trọng giới thiệu và kính mời ông Nguyễn Phi Hùng cùng bà Lê Thị Úc đại diện chủ hôn họ nhà gái ra mắt toàn thể quý vị. Xin quý vị cho một tràng vỗ tay thật lớn. Bà Quỳnh Thị Vân cùng một đại diện nữa của gia đình sẽ lên đại diện cho chủ hôn họ nhà trai ra mắt toàn thể quý vị. Dành một tràng vỗ tay thật lớn cho đôi tân lang tân gia nhân đẹp nhất trong ngày hôm nay, cô dâu Phương Thảo cùng chú rể Lệ Giàu. Cảm ơn những tràng vỗ tay thân thương của toàn thể quý vị đã đưa chủ hôn hai họ cũng như cô dâu chú rể về sân khấu. Ngày 9 tháng 6 của năm Mậu Tuất là ngày lành tháng tốt mà hai họ đã chọn để làm lễ phục quy cho cô dâu Phương Thảo được sánh duyên cùng mà chú rể Lệ Giàu. Với sự chứng kiến của toàn thể quý vị khách quý như thế này, đó là niềm vui và niềm vinh dự rất là lớn cho gia đình chúng tôi. Sau đây để tri ân đến toàn thể quý vị, đại gia đình chúng tôi sẽ có lễ chào trân trọng đến toàn thể quý vị. Lễ chào xin được phép bắt đầu. Kính thưa toàn thể quý vị, và sau đây ông Nguyễn Phi Hùng đại diện cho chủ hôn họ nhà gái có đôi lời tri ân đến toàn thể quý vị, trân trọng mời ông. Kính thưa toàn thể các vị hai họ cùng các bạn và gia đình, hôm nay là ngày lễ của hai bạn, các vị đến đây chung vui, xin thành thật
cảm ơn. Xin chúc các quý vị rất nhiều sức khỏe. Vâng, vừa rồi là những lời phát biểu rất là chân thành của ông Nguyễn Phi Hùng, ba cô dâu đại diện cho chủ hôn và nhà gái, tri ân đến toàn thể quý vị. Và kế tiếp thì một người dượng, chú rể cũng sẽ đại diện cho bên phía họ nhà trai cũng có đôi lời với tất cả quý vị khách quý trong buổi tiệc ngày hôm nay. Trân trọng mời ông. Chào hai họ và chúc mừng đôi trẻ tên là Mạnh Phúc và cô bác và anh chị em thân tộc hai họ hai bên giàu giàu sức khỏe. Kính chào và kính chào. Mời bạn nâng ly ta
cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, yo! Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn. Mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi.
một lần yêu. Khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời dài ngóng trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Ban mai mình ngắm màu hoa, ban đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thèm hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta.
bạc của em. Đâu, đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng của em và của anh. Đâu, đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng đó ta xây bằng duyên bằng tình. Không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Tình mình không chắc dễ mua hạnh phúc bằng tiền, vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa ước mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Để mình đẹp mãi với em và anh. Để mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Là quá xa xôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Để mình đẹp mãi với em và anh. Để mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Rồi mình đi kiếm liễu xanh mình kết làm mành. Rồi mình xin khóm trúc xinh trồng hết xung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Ban mai mình ngắm màu hoa, ban đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thế hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Túp lều lý tưởng của anh và của em. Đâu, đâu nào anh ơi. Túp lều lý tưởng của em và của anh. Bằng duyên bằng tình. Không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Tình mình không chắc dễ mua hạnh phúc bằng tiền, vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa ước mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh. Đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Túp lều lý tưởng đó. Túp lều lý tưởng đó. Túp lều lý tưởng của mình.
rượt theo em ở cả hơi tài. Gấp hổ đứng lại anh nói vài câu. Sao mặt em hình như không hiểu anh nói gì vậy? Thôi bảo em mình lấy giờ đùa với em đấy. Anh công tử Bạc Liêu chính cống đây nè. Trời ơi, những trai là anh công tử hào hoa, những gái quê em quê kết con nhà, tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng ngô đen rực lòng, đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Công tử giàu sang, tiếng cũng vang em có út một xoàng, nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh, nhà em có vườn trái cây rất bánh, đôi trai tài gái sắc kém chi ai, dẫn đôi lạc mong đám cưới lai rai, trai thớt bò dê con gái thớt lợn gà. Trai tài gái sắc đám cưới thì còn vui ghê. Trăm thuyền đuôi tơ, 50 giỏ lái rước dâu rộn ràng. À, từng bừng phao nổ, bia rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng nguyên hương 500 con gà trống, 600 con vịt cô. Nhất trai làng anh công tử chiều chơi, những gái quê em tươi mát trên đời, nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm, thì đâu xa chuyện tôn hào vất vả. Năm trăng mừng đi khắp thế gian chơi, sao trăng mừng ta vẫn cứ rong chơi. Anh những hành tinh con em những trần đời, sao trăng mừng ta vẫn cứ rong chơi. Anh những hành tinh con em những trần đời, sao trăng mừng ta vẫn cứ rong chơi. Anh những hành tinh con em những trần đời. Tôi vừa đi đón anh, cùng đem anh gió bên nằm đường ngang bước thật. Áo nhà bình thường mình rất thương quen, vì đời mà đi bọn mình đi xa. Ôi giời, anh chào chụp hình thuốc lá nữa kìa. Chào phải nói chuyện mình nè, chụp hình lên coi. Sao tự nhiên quay ngang ông đó mà quay phim chụp hình chung chứ ông đó chậu. Cho em bày một mình lên. Đụng ở chỗ này chỗ chí cốt ra hàng một. Thằng em đâu có cố. Không bỏ nhỏ đứa coi, không bỏ nhỏ đâu có chậu. Ê, cái gì nhỏ đứa coi góp thêm vô à. Mới uống rồi chứ. Rồi dạ ra. Mới bảo vệ cho nó.
ơi. Trăm năm hạnh phúc. Trời ơi, cháu hết quá. Các cái gì ba mày lộn lạc hỏi cho tới đây với năm mày. Tôi chúc mừng cho con cháu mày trăm năm hạnh phúc. Rồi, chúc cạn lấy vô. Rồi, qua năm thì trai, này, năm tới tôi gái. Bây giờ đã hai đứa tôi còn nhiều. Nhà hai đứa cháu mình nha. Chơi về. Đi đây. Mời đi chứ đã. Mời Dương Long không? Hai tay đàng hoàng lấy Dương Long kìa. Rồi mời đi chú bạn. Hạnh phúc vui vẻ trăm năm. Tao cũng đi ngủ. Chứ món nhộng giấc. Không có da chơi dơ nữa. Chứ mà có gì chín thôi. Chứ mà thấy tao quốc ngoại thấy gà. Chín nữa. Sao cái công dân lại đó vậy các ở đây. Ơi bữa nay cháu vợ chú vợ tụi mình chưa được giờ. Cũng kệ cho dẫn tư uống đi chứ gì chín uống không có được. Giờ thôi gì chín lì xì cho con cái bao thơ với của mợ tám thôi con tiên. Tám con của bà ba. Cái bao thơ có cơ con cổ con tiên. Chào. Coi em mọi thằng em. Ủa mày ở dưới chạy gần gần cái lên đây mất tiêu rồi. Em ăn không? Em có mở út rồi. Trời ơi, mở út rồi thì sao? Thôi à. Uống cạn à. Trời ơi, ăn uống vậy cái gì trời. Thôi, đủ mổ mì xì lên chút thôi cho năm mặt hết. Cảm ơn mày. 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 Cảm ơn trời ngủ. Thở kéo ngủ đưa ngủ sợ. Mấy nói trời ngủ. Trời ơi. Tụi mẹ vợ tụi nó nói tụi đứt ruột. Trời ngủ. Ngon quá. Chín nó kè đi. Chín nó kè đi. Chín nó kè đi. Chín nó kè đi. Có bỏ chưa? Có bỏ phong bị chưa? Rồi. Rồi hả? Chín nó uống đi rồi. Uống nhờ uống nhờ chín nó cà đi chứ. Uống thấy quá. Uống. Ừ. Khoan khoan khoan, chậm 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 chậm. Anh quay phim chú ơi. Chị em bạn bè gì luôn á, tặng quà thì vô đây vô. Tặng quà. Em bắt gà bắt nó bắt không? Xong xong ba cái mình. Cũng cạn không? Mình gà bổng mà. Ừ. À, để tháo đi nó đi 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 mẹ mừng quá, mẹ đóng nguyên ly đó mẹ vậy đi. Cho mẹ khỏe mạnh sống với con nữa. Cha ấy. Không điện ra nói nghe cuộc chắc chắn không có ngờ thiệt. Rồi ông xá đi. Lần lễ của cháu giàu vừa xong thì coi những cái tôi thay mặt gia đình trước mời anh chị em cô bác cũng dùng để với gia đình của em tôi một bữa cháo thân mật. Anh sẽ vì em làm thơ tình ai, anh sẽ gươm mây kết thành lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới đón hai đứa chúng ta mà thôi, tình tú trời cao thành vương miệng sáng.
anh kết lầu hoa bằng thơ tình.